จะไม่กว่าช็อตแขนทุกปีหลายคน
คนเดียว
kiểm tra, kịp thời phát hiện các tổ chức, hộ gia đình, cá nhân tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng đất, lấn chiếm đất hành lang công trình giao thông thủy lợi, công trình nhà ở, các công trình trái phép trên đất khi chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép, báo cáo ủy ban nhân dân xã để xử lý các công trình trái phép theo quy định của pháp luật. Và tổ công tác của ủy ban nhân dân xã và mọi người dân tự giác chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật. Ủy ban nhân dân xã chủ tịch Nguyễn Hải Nam. Xin được làm bài tập bởi vì các bạn không chỉ phải tự của lại các Hải Dương thì để phát triển sau này tần số 100 Mbps này việc sinh ra cái điện tử Hải Dương thì chấm xe là cái nào cơ thể của bạn được bị là chết đấy. Quý ba thì đá gì? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.